Phùng Thiệu Phong bật khóc khi nói về con trai trong buổi chia sẻ cách nuôi dạy con trên VTV. Đó là một buổi sáng đầy nắng, không khí ấm áp tràn ngập trường quay của chương trình Hành trình làm cha mẹ do VTV hợp tác sản xuất cùng đài truyền hình Trung Quốc. Trong khán phòng ấy, giữa hàng trăm ánh đèn rực sáng và những tiếng máy quay lách tách, Phùng Thiệu Phong, người đàn ông từng làm rung động khán giả với hàng loạt vai diễn lịch lãm, mạnh mẽ, lại xuất hiện trong một hình ảnh rất khác, giản dị, chân thành và có phần mong manh. Chiếc áo sơ mi trắng tinh, mái tóc được chải gọn gàng, ánh mắt anh sâu và trầm, nhưng đằng sau vẻ điềm tĩnh ấy, có một điều gì đó đang chờ được thổn thức, một cảm xúc bị kìm nén quá lâu, chỉ cần một lời chạm khẽ là sẽ vỡ òa. Khi MC giới thiệu chủ đề, làm thế nào để một người cha bận rộn có thể nuôi dạy con tốt, Phùng Thiệu Phong chỉ mỉm cười nhẹ, anh im lặng vài giây, nhìn xuống tấm thẻ tên đặt trước mặt nơi dòng chữ diễn viên Phùng Thiệu Phong, dường như chẳng còn quan trọng bằng một điều khác, cha của cậu bé nhỏ ấy. Tôi nghĩ, làm cha là vai diễn khó nhất đời mình, anh nói, giọng khàn nhẹ. Trước đây tôi luôn nghĩ chỉ cần kiếm thật nhiều tiền, dành cho con những điều tốt nhất là đủ. Nhưng khi con lớn dần, tôi nhận ra, thứ con cần không phải là đồ chơi đắt tiền, mà là tôi, một người cha hiện diện thực sự. Khán giả trong trường quay im phăng phắc, những lời nói bình dị ấy, khi phát ra từ người đàn ông từng đứng giữa hào quang sân khấu, lại có sức lay động sâu xa đến vậy. Anh kể rằng, vì lịch quay dày đặc, có thời gian gần nửa năm anh không thể ở bên con. Cậu bé chỉ thấy cha qua màn hình điện thoại, đôi khi còn ngại ngùng không dám gọi. Một lần, khi tôi gọi video, con chỉ nhìn tôi rồi chạy đi lấy đồ chơi khác. Lúc đó tôi hiểu rằng khoảng cách không phải là địa lý mà là cảm xúc. Tôi đã vắng mặt quá lâu trong thế giới của con. Giọng anh nghẹn lại, mắt anh ướt, bàn tay vô thức siết chặt micro. Emily hỏi nhẹ, điều gì khiến anh xúc động nhất khi nghĩ về con trai mình? Phùng Thiệu Phong hít sâu, nhìn xa xăm, ánh sáng từ đèn chiếu khiến đôi mắt anh ánh lên long lanh như chứa cả đại dương nhỏ. Có một buổi tối, tôi về nhà muộn, con đã ngủ. Tôi ngồi cạnh giường, nắm bàn tay bé xíu ấy, và chợt nhận ra tay con đã lớn hơn trước nhiều. Tôi không biết mình đã bỏ lỡ bao nhiêu khoảnh khắc, bao nhiêu cái ôm, bao nhiêu lần con ngã rồi tự đứng dậy mà tôi không hề hay. Một khoảng lặng tràn ngập cảm xúc, anh quay sang MC, giọng nhỏ đến mức như chỉ nói với chính mình. Tôi không phải là người cha hoàn hảo, nhưng tôi đang cố gắng từng ngày để bù đắp. Tôi muốn con biết, dù cha không phải lúc nào cũng ở bên, nhưng tình yêu cha dành cho con không bao giờ thiếu đi. Nước mắt anh lăn dài, không ai cắt cảnh, không ai dám chen lời. Cả ekip quay phim đều im lặng vì ai cũng hiểu, đó không phải là một khoảnh khắc diễn, mà là sự thật chân thành của một trái tim người cha. Không ai hỏi, nhưng anh vẫn nhắc đến cô bằng tất cả sự tôn trọng. Tôi phải cảm ơn mẹ của con tôi, cô ấy đã nuôi dạy con rất tốt. Con ngoan, lễ phép và có trái tim nhân hậu, tất cả đều nhờ cô ấy. Tôi có thể không còn là người bạn đời của cô ấy, nhưng tôi mãi mãi là người cha của đứa con mà chúng tôi cùng yêu thương. Khán giả vỗ tay, nhiều người xúc động. Một MC nữ nhẹ giọng hỏi, nếu có thể nói một điều với con trai ngay lúc này, anh sẽ nói gì? Anh ngẩng đầu, mắt đỏ hoe nhưng nụ cười vẫn dịu dàng. Cha yêu con, và cha hứa sẽ không để con phải đợi cha nữa. Ở giây phút ấy, không ai còn nhớ đây là một chương trình truyền hình. Tất cả chỉ thấy một người cha đang nói bằng cả trái tim mình, giản dị, thật thà và tràn đầy yêu thương. Khi chương trình kết thúc, Phùng Thiệu Phong không rời đi ngay. Anh ngồi lại trong phòng chờ, nhìn tấm hình của con trai trong điện thoại. Một nụ cười thoáng qua, rồi ánh mắt anh dừng ở góc ảnh nơi Triệu Lệ Dĩnh đang ôm con cười rạng rỡ. Tôi từng nghĩ chúng tôi chỉ còn là quá khứ, nhưng con chính là món quà của cả hai, là điều khiến chúng tôi mãi mãi gắn bó. Anh nói với đạo diễn, người đạo diễn chỉ khẽ gật đầu, bởi ông biết có những mối liên kết không thể tan biến. Dù không còn danh nghĩa vợ chồng, nhưng trong trái tim Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh vẫn là người phụ nữ đã cho anh cơ hội được làm cha. Ngay sau khi chương trình phát sóng, mạng xã hội bùng nổ. Từ khóa thăng Phùng Thiệu Phong khóc trên VTV leo lên top tìm kiếm chỉ trong vài giờ. Hàng nghìn bình luận xúc động, một người cha đang học cách yêu con, điều đó đẹp hơn mọi vai diễn, không cần hào nhoáng, chỉ cần chân thành. Tôi đã khóc khi xem anh ấy nói về con. Triệu Lệ Dĩnh thật may mắn khi con trai có một người cha biết trân trọng tình cảm như vậy. Một fanpage của chương trình còn đăng lại đoạn video ngắn ghi lại khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong lau nước mắt, với caption, người đàn ông có thể rơi lệ vì con mình, đó là người cha vĩ đại. Sau buổi ghi hình, Phùng Thiệu Phong đã viết một bức thư tay gửi cho con trai. Anh không định công khai, nhưng một người trong ekip chương trình đã xin phép chia sẻ một đoạn nhỏ, khiến cộng đồng mạng rơi nước mắt. Con trai của cha, khi con đọc được những dòng này, có lẽ con đã lớn hơn nhiều. Cha không biết mình có thể ở bên con bao lâu, nhưng chỉ cần con mỉm cười, cha sẽ thấy bình yên. Làm cha, cha học được cách kiên nhẫn, học được cách lắng nghe, và hơn hết, học được rằng yêu thương không phải là kiểm soát mà là cho con tự do để lớn lên. Con hãy cứ mạnh mẽ, hãy sống chân thành như mẹ con, và hãy tin rằng, dù ở đâu, cha cũng dõi theo con. Đoạn thư ngắn ấy nhanh chóng lan truyền khắp các diễn đàn, nhận hàng triệu lượt chia sẻ. Một lần nữa,
hình ảnh của Phùng Thiệu Phong người cha trầm lặng nhưng nồng ấm trở thành biểu tượng đẹp về tình phụ tử trong giới nghệ sĩ. Một nguồn tin thân cận tiết lộ rằng, ngay sau khi chương trình phát sóng, Triệu Lệ Dĩnh đã gọi điện cho anh, cuộc gọi chỉ kéo dài vài phút, nhưng đủ để khiến cả hai cùng im lặng nghẹn ngào. Cảm ơn anh, cô nói, cảm ơn em, anh đáp lại, không còn hờn trách, không còn khoảng cách, chỉ có hai người từng yêu nhau sâu sắc giờ cùng chia sẻ một niềm hạnh phúc chung là con trai bé nhỏ. Một tháng sau, paparazzi bắt gặp Phùng Thiệu Phong đưa con trai đi dạo công viên. Anh mặc áo phông đen, đeo khẩu trang, còn cậu bé chạy tung tăng với chiếc bóng bay hình khủng long. Khi cậu bé ngã, anh không hoảng hốt chạy lại mà chỉ đứng từ xa, mỉm cười nói, tự đứng lên đi nào, con trai. Cậu bé cười khúc khích, rồi tự đứng dậy thật nhanh. Phùng Thiệu Phong giơ tay vỗ nhẹ, ánh mắt rạng ngời. Trong khoảnh khắc ấy, người cha ấy dường như tìm thấy chính mình không phải diễn viên, không phải ngôi sao, mà là một người cha đang sống trọn với tình yêu. Câu chuyện của Phùng Thiệu Phong khiến người ta nhận ra rằng, đôi khi, tình yêu lớn nhất không phải là nói ra, mà là dám thừa nhận những thiếu sót, dám khóc, dám thay đổi, dám học lại cách làm cha từ đầu. Và trong giây phút giọt nước mắt anh rơi trên sóng truyền hình, người ta không còn thấy một ngôi sao màn ảnh nữa, mà thấy một trái tim thật đang đập vì con, vì gia đình, vì những điều giản dị nhất. Bởi lẽ, như anh từng nói, con trai chính là vai diễn khiến tôi phải sống thật nhất trong đời. Triệu Lệ Dĩnh xúc động khi xem lại đoạn video Phùng Thiệu Phong khóc trên VTV. Một buổi tối yên ả giữa Bắc Kinh, căn nhà nhỏ của Triệu Lệ Dĩnh ngập ánh đèn vàng ấm áp. Sau một ngày quay phim dài, cô trở về nhà, tháo lớp trang điểm, khoác chiếc áo len mỏng và ngồi xuống ghế sofa trong phòng khách. Trên bàn là chiếc iPad của con trai, màn hình đang hiển thị dòng tiêu đề nổi bật. Phùng Thiệu Phong bật khóc khi nói về con trai trong chương trình VTV. Cô thoáng sững người, đôi tay khẽ dừng lại giữa không trung. Cậu con trai nhỏ, tầm 6 tuổi, ngồi bên cạnh, mắt sáng lên, vừa chỉ vào màn hình vừa hỏi, mẹ ơi, đây là ba phải không? Triệu Lệ Dĩnh im lặng, cô khẽ gật đầu, môi mím lại, còn đôi mắt thoáng trao đảo như sóng nước giữa lòng. Trên màn hình, giọng nói trầm ấm của Phùng Thiệu Phong vang lên, tôi không phải là người cha hoàn hảo, nhưng tôi đang cố gắng từng ngày để bù đắp. Tôi muốn con biết rằng, dù cha không thể luôn ở bên, tình yêu cha dành cho con không bao giờ thiếu đi. Âm thanh ấy dù đã xa, nhưng vẫn thân thuộc đến mức khiến lòng cô nhói lên. Cô nhìn sang con trai, thấy cậu bé đang chăm chú theo dõi, đôi mắt sáng rực như phản chiếu hình ảnh của người cha. Cậu không hiểu hết ý nghĩa của những lời kia, nhưng cảm nhận được một điều, người cha ấy đang rất nhớ mình. Triệu Lệ Dĩnh khẽ thở dài, tay cô vô thức nắm chặt góc áo. Trong đôi mắt ấy là một vùng cảm xúc không tên, nửa tự hào, nửa xót xa. Anh ấy vẫn là người cha tốt, cô nghĩ thầm, giọng nói trong tâm trí run rẩy như một làn gió mỏng. Khi đến đoạn video Phùng Thiệu Phong cúi đầu, nước mắt rơi trên sóng truyền hình, Triệu Lệ Dĩnh không thể kìm được nữa, một giọt nước mắt lặng lẽ trượt dài trên má cô. Ánh sáng từ màn hình chiếu lên gương mặt, phản chiếu đôi mắt đẫm nước như chứa cả bầu trời ký ức. Cô nhớ lại những năm tháng cũ, những buổi tối anh đưa cô về nhà sau khi quay phim, những ngày cùng nhau cười đùa bên con nhỏ. Cô nhớ ánh mắt anh khi con lần đầu biết đi, và cả nụ cười ngượng ngùng của anh khi cùng cô cắt bánh sinh nhật cho con. Những ký ức ấy, tưởng đã bị thời gian phủ mờ, bỗng sống dậy mạnh mẽ như một thước phim quay chậm trong tim. Con trai quay sang, chạm tay lên má cô, mẹ ơi, mẹ khóc à? Triệu Lệ Dĩnh khẽ lắc đầu, lau nước mắt, mỉm cười dịu dàng, không sao đâu, mẹ chỉ thấy ba con nói chuyện thật cảm động thôi. Cậu bé nghiêng đầu, suy nghĩ một lát rồi nói bằng giọng non nớt, con thấy ba thương mẹ với con lắm. Một câu nói hồn nhiên nhưng đủ khiến tim cô thắt lại. Sau khi con đã ngủ, Triệu Lệ Dĩnh ngồi một mình bên cửa sổ. Ngoài kia, ánh trăng vắt ngang bầu trời, dịu dàng và tĩnh lặng. Cô mở máy tính, viết vài dòng trong file ghi chú như một bức thư, nhưng không định gửi. Thiệu Phong, em đã xem chương trình của anh, em thấy anh khác đi nhiều, trầm lắng hơn, chân thành hơn, và có lẽ cũng cô đơn hơn. Cảm ơn anh vì đã nói những lời đó, con trai chúng ta chắc chắn sẽ tự hào về anh, dù chúng ta không còn chung một mái nhà, nhưng chỉ cần anh vẫn là người cha mà con cần, em sẽ thấy yên lòng. Chúc anh luôn mạnh mẽ, và, nếu có thể, mong rằng chúng ta vẫn có thể cùng nhau dạy con nên người. Cô dừng lại, nhìn dòng chữ cuối, ánh mắt cô mềm đi, rồi khẽ nhấn nút, lưu, không gửi, bởi có những lời, chỉ cần nói trong lòng là đủ. Sáng hôm sau, khi cô đang chuẩn bị đưa con đến trường, điện thoại reo lên, tên người gọi hiện rõ trên màn hình, Phùng Thiệu Phong. Cô do dự vài giây, rồi nhấn nghe, alo, giọng cô nhẹ, hơi khàn, anh xin lỗi vì làm em khó xử, anh không nghĩ chương trình lại lan truyền nhanh như vậy. Giọng anh trầm, ấm, nhưng hơi run, không sao, em xem rồi, thật à? Giọng anh bỗng chậm lại, con cũng xem. Thằng bé hỏi nhiều lắm. Cả hai cùng im lặng một lúc, tiếng hít thở khe khẽ vang lên trong điện thoại, như một nhịp tim trùng khớp. Cảm ơn em, vì đã để con biết cha vẫn luôn yêu thương nó. Anh cũng đừng buồn nữa, con vẫn nhớ anh mỗi ngày. Khoảnh khắc ấy,
Giữa dòng người tấp nập của buổi sáng, cả hai dường như tìm lại được một sợi dây vô hình mảnh mai nhưng đủ mạnh để nối liền hai trái tim từng thuộc về nhau. Tại trường, cô giáo kể lại cho Triệu Lệ Dĩnh nghe một chuyện khiến cô mỉm cười giữa nước mắt. Cậu bé đã kể với cả lớp ba con là diễn viên nổi tiếng, nhưng hôm qua ba con khóc, vì ba thương con. Cô ơi, đàn ông khóc cũng không xấu, phải không ạ? Cả lớp vỗ tay, cô giáo cảm động gật đầu, không xấu đâu con, đó là tình yêu. Khi nghe lại lời kể ấy, Triệu Lệ Dĩnh chỉ biết lặng im. Trong khoảnh khắc đó, cô hiểu rằng dù họ không còn là vợ chồng, nhưng cách Phùng Thiệu Phong yêu con chân thành, tử tế chính là điều đẹp nhất mà cô từng có thể mong muốn. Tối hôm ấy, Phùng Thiệu Phong gửi cho cô một bức ảnh, cậu bé vẽ một bức tranh có hình ba người nắm tay nhau dưới nắng vàng, với dòng chữ nguệch ngoạc ba mẹ con, gia đình nhỏ. Cô nhìn thật lâu, dưới ánh đèn bàn, khuôn mặt cô dịu đi, môi khẽ cong thành nụ cười. Có lẽ, con vẫn muốn chúng ta cùng nắm tay nó như trước, cô thì thầm. Phùng Thiệu Phong không trả lời ngay, nhưng vài phút sau, tin nhắn đến, anh cũng muốn điều đó. Cộng đồng mạng sau khi xem lại video của Phùng Thiệu Phong và đọc tin Triệu Lệ Dĩnh phản ứng đã lập tức bùng nổ, hashtag thăng ký yêu thương Phong Lệ nhanh chóng lọt top Weibo. Người hâm mộ xúc động chia sẻ, họ không cần phải quay lại, chỉ cần đối xử với nhau bằng tình thương như vậy đã là hạnh phúc rồi. Thật ra, có những tình yêu không cần danh nghĩa, chỉ cần cùng nhìn về phía con là đủ. Tôi tin, họ vẫn là một gia đình, dù dưới hình thức nào. Những bình luận ấy khiến câu chuyện của họ trở thành biểu tượng của tình thân và lòng bao dung, hiếm hoi trong thế giới giải trí vốn nhiều thị phi. Một tháng sau, trong một sự kiện gây quỹ từ thiện cho trẻ em, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh được mời làm khách mời danh dự. Khi Triệu Lệ Dĩnh bước vào, anh đang đứng bên sân khấu, trò chuyện cùng MC. Ánh mắt họ chạm nhau không lời nói, chỉ một nụ cười nhẹ, như thể tất cả những khúc mắc đã tan biến. Khi chương trình kết thúc, họ cùng đứng bên hậu trường, nhìn nhau trong im lặng. Con hôm nay ngoan lắm, cô mở lời. Anh biết, thằng bé kể rằng mẹ đã dạy nó làm bánh quy. Nó muốn làm tặng ba đấy. Anh cười, nụ cười hiền lành như những ngày đầu quen nhau. Trong thoáng chốc, tất cả dường như quay lại ánh sáng, ký ức và thứ tình cảm dịu dàng vẫn chưa bao giờ tắt. Đêm ấy, Triệu Lệ Dĩnh viết trên Weibo một dòng ngắn gọn, cảm ơn vì đã dạy con biết rằng nước mắt của người cha cũng là một cách thể hiện tình yêu. Bài đăng nhanh chóng nhận hàng triệu lượt thích. Dưới phần bình luận, Phùng Thiệu Phong chỉ để lại một biểu tượng duy nhất, không còn những lời hoa mỹ, không cần tuyên bố hay giải thích. Giữa họ, chỉ còn lại sự lặng yên, nhưng tràn đầy ấm áp như ánh đèn dịu buổi tối, như hơi thở của con khi ngủ ngoan, như ký ức vẫn còn sống trong tim hai người từng yêu nhau sâu đậm. Và người ta tin rằng, tình yêu ấy dù đổi hình dạng vẫn còn đó, dưới cái tên giản dị nhất gia đình. Tình yêu không nhất thiết phải là bắt đầu lại, đôi khi chỉ cần vẫn cùng hướng về cùng một người, cùng một trái tim là đủ.